Bạn cùng phòng tôi chưa từng tắm bao giờ, nhưng người cô ta lại chẳng hôi chút nào, ngược lại còn tỏa ra mùi hương kỳ lạ. Hôm đó, tôi vô tình kể chuyện ấy trong buổi livestream, ngay sau đó có tin nhắn lạ bật lên. Bạn cùng phòng của cô là quỷ vẽ ra, loại đó không cần tắm, không cần trang điểm. Khi mùi hương càng nồng là lúc nó sắp thay da mới. Tôi tưởng ai đó đang đùa nên chẳng để tâm, nhưng nửa đêm, tôi choàng tỉnh. Thấy Tiểu Lan đang cầm một lớp da ướm lên mặt tôi giật bắn người bật dậy. Cậu đang làm gì thế? Dưới ánh trăng, cô ta mặc váy ngủ trắng tinh, tay cầm thứ trông như một mặt người, đứng ngay cạnh giường tôi. Mặt nạ tôi mua nhỏ quá, mặt cậu nhỏ hơn, cho thử xem có vừa không nhé. Tiểu Lan vừa nói, vừa giơ thứ đó định áp lên mặt tôi. Một mùi tanh nồng xộc thẳng vào mũi. Ghê quá, tôi không cần đâu. Cậu biết gì chứ, đây là bí phương đông y đấy, tốt cho da lắm. Thấy tôi né tránh, cô ta càng dí sát lại, miệng nở nụ cười méo mó rợn người. Lúc đó tôi chợt nhớ ra, tin nhắn ban ngày hiện rõ trong đầu. Bạn cùng phòng của cô là quỷ vẽ ra, nó ướm mặt cô vì sắp thay da mới rồi. Tôi hét lên, giọng run bần bật, tránh ra, có lẽ thấy tôi quá kích động, sợ làm ồn đến người khác. Tiểu Lan đành lùi lại, rồi quay về giường, nằm xuống. Tôi run rẩy rút điện thoại ra, tìm lại người từng nhắn tôi ban sáng. Đúng nửa đêm, hắn gửi thêm một tin nữa, tối nay cô ta sẽ bắt đầu lột da, tuyệt đối đừng để mặt nạ người ấy chạm lên mặt cô. Khi đó tôi đã ngủ say, nên không thấy tin nhắn ấy. Chuyện này không thể là trùng hợp. Sao hắn biết trước mọi chuyện? Tôi liếc sang, thấy cô ta vẫn thức, trong lòng khẽ thở phào, ít nhất tôi chưa phải ở một mình. Tôi cố trấn tĩnh lại, kể cho người kia nghe toàn bộ chuyện tối nay, từng chi tiết một. Anh ta lập tức trở nên căng thẳng. Cô không để mặt nạ da người đó áp lên mặt mình chứ? Không. Vậy thì tạm ổn, tôi sẽ lên đường đến trường cô ngay sáng mai. Nhưng sớm nhất cũng phải ngày kia mới tới. Tôi phải làm sao trong 2 đêm tới? Đêm nay nó sẽ không ra tay đâu. Quỷ vẽ ra mỗi tối đều phải lột da, đem đi rửa sạch. Sáng mai cô đổi toàn bộ xà phòng trong nhà tắm thành xà phòng lưu huỳnh, có thể tạm ngăn nó lại. Sáng hôm sau, tôi chạy ra siêu thị ngoài cổng mua xà phòng lưu huỳnh nguyên chất. Đợi khi các bạn cùng phòng ra ngoài, tôi lặng lẽ thay hết toàn bộ xà phòng trong nhà tắm, không sót một bánh nào. Đêm đến, tôi giả vờ ngủ, nhưng mắt vẫn dán vào giường của Tiểu Lan. Đúng 1 giờ sáng, cô ta đứng dậy đi vào nhà tắm. Bên trong vang lên tiếng sột soạt rợn người, rồi tiếng nước chảy ào ào, cùng tiếng gì đó như bàn chải cào lên. Âm thanh ấy trong đêm nghe chói tai lạnh sống lưng. Đột nhiên, một tiếng thét rùng rợn vang lên như tiếng quỷ gào. Ngay lúc ấy, 2 bạn cùng phòng khác cũng bật dậy. Tiểu Hoa, người nằm đối diện hoảng hốt hét lớn. Tiểu Lan, cậu sao thế? Lại dị ứng à? Tiểu Hồng lao ngay vào nhà tắm, rồi cầm ra một bánh xà phòng lưu huỳnh ném thẳng xuống giường tôi. Cậu không biết Tiểu Lan bị dị ứng lưu huỳnh à? Muốn giết cô ấy sao? Tôi vội nhìn về phía Tiểu Lan, quả nhiên, toàn thân cô ta nổi mẩn đỏ như phát ban. Một cơn tội lỗi ập đến trong tôi. Tiểu Hồng lập tức gọi cấp cứu. Tôi đi theo cùng họ đưa Tiểu Lan đến bệnh viện. Bác sĩ nói may mà các cô đưa đến kịp thời, chậm chút nữa có thể nguy hiểm đến tính mạng. Nghe vậy, tôi càng thấy mình tội lỗi hơn, lập tức nhớ ra ý này là do Trương Thiên Chính đề ra. Tôi rút điện thoại chửi thẳng vào mặt hắn. Đùa vậy mà vui hả? Cậu suýt giết bạn cùng phòng tôi. Rồi tôi tả lại mọi thứ xảy ra tối qua. Cuối cùng, tôi mắng hắn là đồ rác rưởi. Quả nhiên, hắn không trả lời tin nhắn tôi, mang nặng mặc cảm. Tôi nhận trách nhiệm chăm Tiểu Lan, cho 2 bạn kia đi học lại. Bận suốt đến hơn 10 giờ, những nốt đỏ trên người Tiểu Lan dần lặn. Cô ấy cũng tỉnh táo hơn nhiều, tôi mới có chút thời gian thở. Tôi rút điện thoại ra, vừa lúc thấy tin nhắn Trương Thiên Chính gửi. Đêm qua trên máy bay anh tắt máy, nên không kịp trả lời. Xui rồi, 2 bạn cùng phòng còn lại cũng là quỷ vẽ ra, họ đã đề phòng, sắp sửa hành động rồi. Lại chiêu đó nữa, sao tôi dám mắc mưu 2 lần chứ? Tôi không tin anh nữa. Cậu đi xem bụng cô ta đi, chỗ may nối của quỷ vẽ ra nằm ở đó. Khi họ sắp thay ra, đường may bắt đầu bong tróc. Tôi nhìn sang Tiểu Lan, cô nằm đó như ngủ mê. Tôi do dự mãi, nhưng tò mò trong lòng không nhịn được. Tôi bước lại gần, từ tốn lật một góc áo bệnh nhân của cô lên. Tôi giữ người đến không cử động nổi. Dưới rốn cô là một mảng da như vảy cá, hơi cuộn lên, nhìn rợn người. Từ dưới da ấy tỏa ra một mùi hương đậm đặc. Chẳng lẽ Tiểu Lan thật sự là quỷ vẽ ra? Cậu đang làm gì vậy? Giọng lạnh lùng của Tiểu Lan vang lên trên đầu tôi. Tôi giật mình phát hoảng, vội buông áo, nhìn cô. Cô vẫn nằm đó, trừng mắt nhìn tôi. Đẹp chứ? Tôi run không kiểm soát. Tôi hít một hơi thật sâu, ép mình bình tĩnh lại. Trương Thiên Chính từng nói, tuyệt đối không được để quỷ vẽ ra phát hiện. Nếu để nó biết tôi đã phát hiện bí mật này, nó có thể liều mạng ra tay trước. Cậu có hình xăm chất ghê ha. Lý do thật quá tệ, ngay cả tôi cũng không tin nổi. Tôi cố nghĩ ra cái cớ khác, chỉ muốn rời khỏi đây càng nhanh càng tốt. Tôi đi mua cơm nhé, cậu muốn ăn gì không? Tùy,
Giọng Tiểu Lan vẫn lạnh ngắt, vô cảm. Tôi lao ra khỏi phòng bệnh như bị ma đuổi, chạy đến chỗ có ánh nắng mới dám thở phào. Tôi vội gửi tin nhắn cho Trương Thiên Chính. Da cô ta thật sự đang bong ra. Tôi xin anh cứu tôi đi. Da cô ta bong đến mức nào rồi? Hắn gửi tôi mấy tấm ảnh, bảo tôi chọn tấm giống nhất. Tôi chọn một tấm, gửi lại cho hắn. Khoảng như thế này. Một lúc sau im lặng, rồi hắn nhắn lại. Không xong rồi. Quỷ vẽ ra sắp đến kỳ phải thay ra. Chúng có thể ra tay ngay tối nay. Vậy tôi phải làm sao? Anh mau đến cứu tôi đi. Tôi đang trên xe khách đây. Phải đến nửa đêm mới tới được. Thấy tin nhắn đó, tôi hoảng đến muốn khóc. Thế giờ tôi phải làm gì? Hay tôi trốn luôn đi cho xong? Trương Thiên Chính gửi liền 3 tin. Vô ích thôi. Một khi quỷ vẽ ra đã nhắm vào, cậu trốn thế nào cũng không thoát nổi. Tối nay nó chắc chắn sẽ xuất viện quay lại ký túc. Để không bị nghi ngờ, cậu phải về phòng ngủ như bình thường. Từ giờ trở đi, dù ai nói gì, tuyệt đối đừng tin. Và nhớ, không được mặc đồ đỏ. Nhất là mấy bộ đồ đỏ. 3 bạn cùng phòng đưa cậu. Giữ định vị điện thoại luôn bật với tôi. Nếu có nguy hiểm, tôi sẽ bảo vệ cậu từ xa. Cô cầm cự đến nửa đêm nhé. Cậu đang làm gì đấy? Sao cứ lén lút ở đây vậy? Điện thoại của tôi bị ai đó giật phất đi. Tôi vội lao lên giành lại, nhưng khi thấy người cướp, tôi lạnh sống lưng. Là Tiểu Hoa và Tiểu Hồng, không biết họ đứng cạnh tôi từ bao giờ. Tiểu Hồng đang cầm điện thoại tôi lật xem. Cô ấy nhìn thấy nội dung bên trong, không hề nổi giận, còn mở cho tôi xem một tin mới đăng. Đạo sĩ giả mạo, Trương Thiên Chính làm trò ma quỷ, lừa tiền, lừa tình. Tôi nhìn bài báo, sững sờ không tin nổi. Đó thật sự là tin từ kênh chính thống. Kéo xuống vài tin nữa, nội dung đều giống vậy, đều do truyền thông nhà nước đăng tải. Một luồng lạnh chạy dọc sống lưng tôi. Nếu đúng là thật, nếu không nhờ bạn cùng phòng, tôi đã tiêu đời. Tiểu Hoa, người nãy giờ im lặng khẽ lên tiếng. Nếu bọn tôi là ma, sao lại không sợ ánh nắng? Sao dưới chân vẫn có bóng? Tôi cúi nhìn xuống chân họ, quả thật mỗi người đều có một cái bóng rõ ràng. Lòng tôi dâng lên một nỗi ân hận. May mà gặp được những người bạn tốt, họ vẫn bỏ qua, tha thứ, bao dung cho. Trở lại phòng bệnh, Tiểu Hoa và Tiểu Hồng bày cơm ra bàn nhỏ. Chỉ có Tiểu Lan vẫn im, như còn giận tôi. Cô không chịu ăn. Tôi do dự một chút, rồi ngồi xuống đối diện, khẽ nói lời xin lỗi. Tiểu Lan, xin lỗi nhé. Tại tôi nhẹ dạ tin người, hại cậu phải nằm viện, không phải lỗi của cậu. Tiểu Lan bất ngờ lên tiếng, rồi cô nhìn sang hai người bạn cùng phòng. Giờ thế này rồi, chúng ta nói hết cho cô ấy biết đi. Tiểu Hoa và Tiểu Hồng vội ngăn lại. Không được làm vậy là phạm quy đấy. Không thể giấu nữa rồi, hôm nay cô ấy đã thấy vết lột da trên bụng tôi. Nghe Tiểu Lan nói vậy, Tiểu Hoa và Tiểu Hồng sững người, rồi đồng loạt quay đầu nhìn tôi. Ánh mắt họ lạnh như dao, cứa vào tim tôi, cả người tôi nổi gai ốc. Tôi cúi đầu, tránh ánh nhìn. Tiểu Lan khẽ thở dài, rồi bắt đầu kể. Thật ra Trương Thiên Chính đã chết từ lâu rồi. Giờ hắn chỉ là một hồn ma lang thang. Hắn bám theo cậu là vì cậu mang thể chất hiếm, hàng triệu người mới có một. Hắn muốn đoạt xác, chiếm lấy thân thể cậu. Ba bọn tớ là truyền nhân chính tông của phái Chính Huy, được cử đến ở cùng cậu là để bảo vệ cậu. Nhân cơ hội đó, diệt trừ kẻ tà nhăm nhe đoạt xác. Tiểu Hoa tiếp lời. 4 năm qua, chỉ có 4 đứa mình chưa từng đổi phòng ngủ. Cậu không thấy lạ sao? Nếu bọn tớ là ma da khoác xác, liệu cậu có thể sống yên 4 năm nay không? Trong suốt 4 năm đó, bọn tớ giúp cậu trừ bao nhiêu tà vật. Những kẻ đoạt xác cậu đều bị diệt rồi. Tối qua, khi Tiểu Lam đấu pháp với Trương Thiên Chính, cô ấy bị hắn dùng roi trùng đánh trúng bụng, phải trốn vào nhà vệ sinh xử lý vết thương. Nhưng do cậu dùng xà phòng có lưu huỳnh, khiến cô ấy dị ứng, bỏ lỡ thời gian chữa trị. Vết thương bắt đầu hoại tử, lột da. Rồi cô vỗ nhẹ áo Tiểu Lam, bảo tôi nhìn kỹ. Quả thật, dấu vết bong chóc đó như thể bị roi đánh đến rách da thịt. Tiểu Hồng lấy trong túi ra 3 thẻ đệ tử Chính Huy. Tôi mở ra xem, đúng là tên và ảnh của 3 người họ. Trên đó còn có con dấu chống giả của hiệp hội, không thể là giả được nữa. Vậy ra chính Trương Thiên Chính mới là kẻ có vấn đề. Nghĩ đến đó, lòng tôi càng thêm hổ thẹn. Tôi không ngừng cúi đầu xin lỗi họ. Tiểu Lan xua tay. Không phải lỗi của cậu, hắn quá gian xảo thôi. Tối nay, hắn chắc chắn sẽ lợi dụng lúc tớ bị thương mà ra tay. Chúng ta phải mau quay lại chuẩn bị. Nói rồi, họ vội làm thủ tục xuất viện. Về đến ký túc, cả ba liền bắt tay bố trí. Họ dán bùa vàng kín cửa ra vào và cửa sổ, còn treo mấy sâu tiền giấy trấn yểm bên đầu giường tôi. Tiểu Lan nói xong thì gật đầu. Những thứ này có thể cản hắn được một lúc, nhưng để bọn tớ an tâm đối phó hắn, cậu phải mặc áo choàng che mắt này vào. Như vậy thì hắn sẽ không nhìn thấy cậu nữa. Tiểu Lan vừa nói, vừa lấy ra từ trong ba lô một chiếc áo choàng đỏ thẫm. Chưa kịp để tôi phản ứng đã trùm lên người tôi. Xong rồi, không ổn, tôi thầm kêu trong lòng. Tôi muốn cởi nó ra nhưng đã quá muộn. Chiếc áo như có sinh mệnh, càng quấn càng chặt. Tôi lập tức mất đi khả năng cử động, ý thức cũng dần trở nên mơ hồ.
Đến khi tôi bị tiếng mài dao đánh thức, tôi đã nằm trên giường, mi mắt vẫn nặng trĩu. Tôi cố gắng giữ cho mình tỉnh táo một chút. Ba người họ đang dùng một ngôn ngữ mà tôi hoàn toàn không hiểu để trao đổi với nhau. Tôi cố gắng xoay mắt về hướng phát ra tiếng động, mơ hồ thấy Tiểu Hoa đang mài dao. Tiểu Lan đang lắp một cái giá gỗ. Cái giá đó trông rất giống giá mổ cừu ở quê tôi, chỉ là lần này con cừu có lẽ là tôi. Một lúc sau, tiếng động bên ngoài dần biến mất, cả ký túc xá trở nên tĩnh lặng lạ thường, cho đến khi tôi nghe thấy tiếng Tiểu Lan đang sắp xếp dụng cụ của cô ta. Đột nhiên, tôi cảm thấy đôi tay lạnh buốt chạm lên mặt mình, một cơn đau buốt từ đỉnh đầu truyền xuống, giống như ai đó đang dùng dao sắc cắt lên da tôi vậy. Chẳng lẽ hôm nay tôi sẽ chết ở đây sao? Còn bị lột da sống bởi lũ quỷ vẽ ra ư? Tôi muốn khóc mà không thể, toàn thân đau đớn đến vặn vẹo. Bỗng một tiếng bịch vang lên, cảm giác đau và bàn tay lạnh lập tức biến mất. Dưới giường vang lên tiếng vật lộn, tôi đột nhiên thoát khỏi sự trói buộc, vội vàng cởi chiếc áo choàng ra, nhảy xuống giường và chạy về phía cửa. Người đàn ông đang giằng co kia bỗng hét lên, định lao về phía tôi, nhưng bị ba cô gái giữ chặt lại. Tôi nhân lúc đó mở cửa, chạy thẳng ra ngoài. Tôi không dám đi thang máy, mà lao xuống cầu thang. Rõ ràng chỉ có 4 tầng, mà tôi lại chạy mãi vẫn chưa tới tầng. Tôi chạy đến kiệt sức, gần như muốn gục xuống. Cuối cùng cũng xuống tầng 1. Bên ngoài từ khi nào đã đổ tuyết lớn, mặt đất phủ kín một lớp dày trắng xóa. Tôi chạy trong hoảng loạn, chân trần, không kịp xỏ giày, nhưng chẳng để tâm đến cái lạnh cắt da. Không kịp nghĩ, tôi lao thẳng vào lớp tuyết. Từ xa, dưới ánh đèn đường phía trước, có người đang vẫy tay gọi tôi. Tôi nhận ra là Trương Thiên Chính. Anh ta mặc bộ quần áo giống hệt trong ảnh đại diện. Thấy Trương Thiên Chính, tôi khựng lại giữa tuyết, không biết có nên tin anh ta không. Phùng Tuyết, quay lại mau. Giọng Tiểu Lan vang lên sau lưng. Tôi quay đầu lại. Cô ấy cùng Tiểu Hoa và Tiểu Hồng đã đuổi tới cửa, nhưng họ như sợ tuyết lắm, đứng nép ngoài ranh giới, không dám bước thêm bước nào. Tôi nhìn Trương Thiên Chính dưới đèn đường, rồi lại nhìn ba người họ ở cửa ký túc. Tâm trí quay cuồng suy nghĩ. Trương Thiên Chính từng nhắc tôi đừng bao giờ mặc đồ đỏ, nhất là không được mặc bộ họ đưa cho tôi. Thế mà họ vẫn ép tôi khoác lên chiếc áo choàng đỏ ấy. Vừa khoác vào, tôi liền cứng đờ, không nhúc nhích. Tiểu Lan nói Trương Thiên Chính là hồn lang thang, muốn chiếm xác tôi, nhưng anh ta chưa từng làm tôi tổn thương. Những lời anh cảnh báo đều đúng cả. Anh còn nói Tiểu Lan và hai người kia luôn biết cách trả lời trơn tru, hợp lý, không kẽ hở nào để nghi ngờ, mà khi mọi thứ quá hoàn hảo, chắc chắn có vấn đề. Nếu giờ buộc phải chọn giữa Trương Thiên Chính và Tiểu Lan, tôi chỉ còn một lựa chọn. Chọn người ít đáng sợ hơn trong hai. Tôi sẽ tin Trương Thiên Chính. Nghĩ xong, tôi cắn răng thật mạnh, bước về phía anh ta. Sau lưng, Tiểu Lan và họ gào thét gọi tôi, giọng xé không gian. Tôi chẳng quay đầu lại, cứ thế bước về cột đèn. Nhưng sao Trương Thiên Chính vẫn chưa đón tôi? Và tại sao anh ấy không đưa Tiểu Lan và bọn họ quay lại? Chẳng lẽ người thật sự là ma là anh ta? Khi tôi đi tới chỗ Trương Thiên Chính, tôi mới hiểu, anh ấy không làm được nữa rồi. Anh tựa người vào cột đèn, trên nền tuyết trắng loang ra một mảng đỏ rực. Trái tim tôi như được thả lỏng một nửa. Anh ấy chảy máu nghĩa là anh ấy là người. Tôi vội vàng chạy đến, đỡ anh đứng dậy. Tôi thấy tay trái bị thương rất nặng, vết rách sâu tới tận xương, nhìn mà giận người. Tôi lo lắng nói, để tôi đưa anh tới bệnh viện nhé. Không cần, bệnh viện âm khí nặng lắm, mau tìm chỗ nào trốn tạm đã. Trương Thiên Chính dẫn tôi ra một khách sạn ngoài cổng trường. Đến nơi, anh dùng chứng minh của tôi mở một phòng đôi. Vừa bước vào, anh lập tức hỏi, sao em không trả lời tin nhắn, còn tất cả định vị điện thoại, lại còn mặc bộ đồ đỏ bọn họ đưa cho nữa. Họ nói anh là cô hồn. Tôi nói được nửa câu thì nghẹn lại, nhìn anh như vậy, lòng tôi chỉ thấy ân hận. Anh nói, chẳng phải anh đã dặn em đừng tin ai sao? Em suýt nữa đã bị họ lột ra rồi đó, biết không? Khi anh tới trường tìm em, anh không thấy em đâu cả. Anh phải đi từng phòng ký túc để tìm. May mà lúc họ sắp ra tay, anh kịp đến. Nhưng vì chuẩn bị vội quá, anh cũng bị thương. Càng nghe, tôi càng thấy xấu hổ. Nhìn vẻ mặt tôi, anh không nỡ trách thêm. Giọng anh dần dịu lại, cũng chẳng thể trách em hết được. Kế hoạch của bọn chúng thật sự quá kín kẽ, chỉ là thật đáng tiếc. Nếu không, đêm nay đã có thể thu phục được chúng rồi. Tôi áy náy hỏi, giờ phải làm sao đây? Anh đã cầu cứu sư phụ và các sư huynh rồi, họ chắc sẽ tới kịp vào ngày mai. Chỉ cần qua được đêm nay là ổn rồi. Trương Thiên Chính vừa nói xong lại ho mấy tiếng, khóe miệng anh rỉ ra vệt máu đỏ tươi. Nhìn anh như vậy, tôi lo lắng thắt ruột. Vậy tối nay chúng ta phải làm sao? Thiên Chính lục trong túi lấy ra một lọ thuốc, đưa cho tôi. Đây là tàng hấp dịch, bí dược của phái Chính Vi. Uống vào đi. Trong thời gian ngắn, bọn chúng sẽ không tìm ra ta. Tôi cầm lọ thuốc không dám uống. Thiên Chính thấy rõ ý nghĩ trong mắt tôi. Anh giật lấy lọ uống một ngụm lớn rồi đưa lại cho tôi. Tôi vừa định uống thì bên ngoài vang lên tiếng gõ cửa dồn dập. Tôi và Thiên Chính nhìn nhau, giọng tôi run run. Ai đó? Bên ngoài vang tiếng phụ nữ. Tôi đây, bà chủ khách sạn. Lúc nãy chính tôi làm thủ tục cho hai người, tim đập loạn cũng dịu đi đôi chút. Có chuyện gì vậy ạ? Tôi hỏi. À, có chuyện riêng.
muốn nhờ cô giúp chút, ca đêm toàn đàn ông, chỉ có tôi là nữ thôi. Tôi nhìn sang Thiên Chính, anh gật đầu. Thế là tôi mở cửa. Bà ta nói, cúc áo tôi bị đứt mất. Tôi với tay không tới, cô vào văn phòng giúp tôi khâu lại được không? Bà ta đi trước dẫn đường, đúng là mấy cái cúc sau lưng đều bung ra thật. Khi đi đến cầu thang, bà ta liếc nhìn phía sau tôi một cái, bất ngờ nắm chặt tay tôi, kéo xuống lầu. Cô làm gì thế? Tôi hốt hoảng giãy giụa, nhưng sức bà ta quá mạnh, tôi không vùng ra nổi. Bà kéo tôi chạy thẳng vào văn phòng, lập tức khóa trái cửa, rồi mới buông tay tôi ra. Tôi sợ đến co rúm trong góc, không dám nhìn. Bà ta ôm ngực, thở hổn hển. Thằng đó là ma đấy, cô bị gì mà lại dây vào thứ đó hả? Còn dám ở chung phòng với nó nữa chứ? Hả? Tôi chết lặng, không hiểu bà ta nói gì. Ngày trước, tôi được sư phụ mở nhãn giới. Từ đó, mọi người đều gọi tôi là chị Mã. Ai gặp chuyện lạ cũng tìm tôi hỏi. Chị Mã dẫn tôi đến bên cửa sổ, chỉ tay ra ngoài tuyết trắng mà nói. Từ lúc các người vào, tôi đã thấy có gì không ổn. Ban đầu tôi còn hơi do dự, nhưng khi các người lên tầng, tôi ra nhìn thì đã chắc chắn rồi. Tôi nhìn theo hướng tay chị chỉ, trên nền tuyết trắng xóa ấy, chỉ có duy nhất một dấu chân người. Ngay lúc đó, ngoài văn phòng vang lên tiếng gõ cửa. Phùng Hỉ, xong việc chưa? Đi theo tôi về mau. Tôi chắc chắn, tôi chưa từng nói tên thật của mình cho hắn, sao hắn lại biết được? Tôi nhìn chị chủ quán, cầu cứu. Chị cau mày thật chặt, như thể đang rất khó xử. Chị quay ra cửa, hét lên, đợi chút, chưa xong đâu. Rồi chị lấy ra một sợi dây đỏ buộc quanh eo tôi. Đây là dây trừ tà đã được khai quang. Dù có chuyện gì đừng tháo ra, có nó, hắn không thể động vào cô. Chị Mã, em không muốn về đâu, cho em ở lại đây một đêm, được không? Trong lòng tôi sợ muốn chết, không còn dám tin vào điều gì nữa. Tôi run rẩy quỳ xuống, muốn lạy chị Mã. Trong phòng toàn tượng thần, tượng Phật, nhìn thôi cũng thấy an toàn. Đứng dậy đi. Không phải chị Mã không muốn giúp, mà là thần hộ mệnh của chị ra ngoài diệt tà, không ở đây canh giữ. Nếu hắn nổi giận, chúng ta càng không cản nổi. Nhưng hắn đang bị thương nặng, tối nay hắn sẽ không làm gì được cô đâu. Nếu vẫn thấy bất an, cầm lấy pháp khí này phòng thân. Gậy trừ ma đấy, nói rồi. Chị Mã nhét cây pháp khí vào tay tôi. Chưa xong đâu. Thiên Chính bắt đầu mất kiên nhẫn, hắn đập mạnh vào cửa, giọng nói cũng trở nên dữ dằn hơn. Tôi giấu cây trượng trừ ma sát vào trong áo, miễn cưỡng mở cửa bước ra ngoài, chậm chạp đi theo hắn trở lại phòng. Vừa vào cửa, Thiên Chính đã chìa tay ra. Mau giao đinh hồn và khóa mệnh cho ta tiêu hủy. Tôi giả vờ không hiểu, ánh mắt lảng đi chỗ khác. Hả, không cảm ơn à? Vậy nhìn tay cô đi. Hắn khịt mũi cười lạnh. Tôi ngơ ngác nhìn xuống hai bàn tay mình, một luồng lạnh lẽo dâng lên từ lòng bàn chân, chỗ từng chạm vào cây trượng, da tôi trắng bệch, không còn giọt trắng như tờ giấy. Cây đinh hồn đó hút tinh huyết con người đấy. Nếu không lấy ra ngay, thì chỉ ít phút nữa, huyết khí trong người cô sẽ bị hút cạn. Nghe hắn nói vậy, đầu tôi rối tung, tim loạn nhịp, tôi không biết nên tin ai nữa. Thấy tôi vẫn nghi ngờ, hắn bên cửa sổ chỉ ra ngoài, tự nhìn đi, rồi cô sẽ hiểu tất cả. Tôi nhìn ra ngoài cửa sổ, tim tôi chợt lạnh băng. Lúc trước, tuyết chỉ có dấu chân tôi, một mình tôi, xuất hiện thêm một hàng dấu chân khác. Hồi nãy cô thấy là ảo thuật của bà chủ đó. Bà ta và bạn cùng phòng cô cùng phe. Bà ta dùng đinh hồn hút sạch tinh khí cô, rồi dùng khóa mệnh giữ linh hồn, để bạn cô dễ dàng khoác da của cô mà sống tiếp. Nhưng tôi vẫn không hiểu, làm sao hắn biết được những gì bà chủ vừa nói với tôi. Trong lòng tôi dấy lên nghi ngờ, nếu bà chủ là quỷ, sao còn quỳ lạy thần Phật, lại còn lạy ngay trước mặt tôi? Phòng bà ta đầy tượng thần, tượng Phật cơ mà. Lạy thần thì sao chứ? Thế giới của thần Phật cũng vậy thôi, có thần ngay thẳng, cũng có kẻ nhận hối lộ từ ma quỷ. Tự nhiên liền nghe hắn sai khiến. Những lời Thiên Chính nói, tôi không phân biệt nổi nữa, cái nào thật, cái nào giả. Tôi đành tháo bùa hộ thân và sợi dây đỏ trên người xuống, thu mình lại trên giường, mắt không rời cánh cửa. Nếu Thiên Chính xông vào, tôi sẽ dùng pháp trượng nhỏ này đâm hắn. Dù bà chủ đưa tôi mấy thứ này, tôi không rõ ý bà ta là gì, nhưng có một điều chắc chắn, đó là những thứ này thật sự có thể khống chế hắn. Nếu không, sao hắn dám để tôi chẳng khác nào tự dâng vào miệng cọp. Lấy tà trị tà hắc không sai đâu. Mãi đến khi trời sáng, Thiên Chính vẫn không động tĩnh gì, tôi mới thở phào một chút. Đúng lúc đó, chuông điện thoại reo, là Tiểu Lan. Tôi do dự giây lát rồi vẫn bắt máy. Phùng Hỉ, sao cô lại trốn đi cùng con quỷ đó? Hắn bị thương nặng tối qua nên chưa làm gì được cô, nhưng đến tối nay hắn hồi phục, cô sẽ bị hắn chiếm đoạt đó. Không tin thì nhìn vết thương của hắn hôm qua đi, đã lành hoàn toàn rồi. Tôi im lặng rồi dập máy, đẩy cửa ra, rón rén bước tới bên Thiên Chính đang ngủ say. Hôm qua tay trái hắn bị thương nặng, mà giờ lại lành lặn như chưa từng có chuyện gì. Lúc đó tôi mới bàng hoàng nhận ra, người bình thường bị thương sao không vào viện,
Trừ khi hắn không phải người bình thường. Trương Thiên Chính mở mắt, thấy tôi đang nhìn tay hắn, liền kéo chân che lại, rồi vội vàng nói: bọn ta có thuốc bí truyền trị thương, thêm vào công phu luyện mấy năm nên hồi phục nhanh hơn người thường. Nhanh hơn người thường sao? Nhìn vậy thì chẳng giống người. Thiên Chính nghiêm giọng nói với tôi: đêm nay là hạn cuối cùng để đổi ra. Họ nhất định sẽ liều mạng thực hiện nghi thức. Đêm nay chắc chắn sẽ là một trận ác chiến, cô nhất định phải nghe lời tôi, nếu không sẽ có chuyện không hay. Nói xong hắn lấy trong túi ra một sấp bùa, đưa cho tôi, linh phù do sư phụ tôi chú niệm. Cô giữ lấy, tạm thời, chúng không dám lại gần cô đâu. Tôi do dự một chút, rồi vẫn nhận lấy bùa. Tôi ra ngoài mua chút đồ ăn. Bầu không khí trong phòng nặng nề, tôi vội kiếm cớ chạy ra ngoài, bước xuống sảnh. Bà chủ kéo tôi ra một góc, giọng đầy bí hiểm: sao rồi cô mang mấy thứ tôi đưa chứ? Hắn không dám động đến cô phải không? Hôm nay thần mệnh của tôi đã quy vị, tối nay cô đến văn phòng tôi, ta sẽ cầu thần mệnh thu hắn lại. Tôi gật đầu lia lịa, rồi chớp thời cơ, nhanh chóng chạy đi. Ba phe nói ba kiểu, đầu tôi loạn như tơ vò, không biết rốt cuộc nên tin ai. Nhưng lúc này, một ý nghĩ cứ rõ dần trong đầu tôi. Có lẽ cả ba nhóm bọn họ đều là tôi lang thang giữa phố xá, chẳng có đích đến, trong lòng rối bời. Mãi đến khi mặt trời sắp lặn, tôi chưa về khách sạn, cũng chẳng về trường. Điện thoại rung liên tục, tin nhắn tới dồn dập, có của Tiểu Lan, có của Thiên Chính, thậm chí cả bà chủ khách sạn. Giờ đây tôi chẳng muốn xem, cũng chẳng muốn nghe gì nữa, dứt khoát tắt nguồn điện thoại. Khi mặt trời hoàn toàn lặn, đèn đường bật sáng, tôi xoay cổ tay, cảm nhận lại trạng thái cơ thể và đưa ra một quyết định quan trọng. Người xưa nói, khi âm cực ắt sinh dương, có lẽ tôi nên đến nơi âm nhất trong thành phố. Thiên Chính từng nói bệnh viện là nơi trì âm, nhưng vẫn chưa đủ. Tôi đi thẳng đến một nơi, một nhà tang lễ vừa bị bỏ hoang. Nơi này từng là nhà tang lễ duy nhất của thành phố, nhưng vì mở đô thị, nó bị dỡ bỏ tuần trước. Hôm nay trời vẫn đổ tuyết trắng xóa, không khí lạnh cắt da. Quan trọng hơn là hôm nay chính là ngày của tri âm tri nhật. Tôi biết ba tộc bọn họ, dù người hay quỷ, đều đang chờ khoảnh khắc này. Bọn họ sẽ không bỏ qua tri âm khó gặp như tôi. Trùng hợp thật. Tôi cũng đang nghĩ vậy. Khoác áo choàng, tôi đứng trên mái nhà tang lễ, giữa trời tuyết trắng, sẵn sàng chờ đợi. Trước mặt là bùa linh Thiên Chính đưa, tràng hạt trừ tà và sợi chỉ đỏ của bà chủ và tấm phủ của Tiểu Lan. Giờ tôi đã hiểu, thứ này chẳng phải để trừ tà gì cả, mà là để chúng dễ lần ra vị trí của tôi. Tôi ngẩng nhìn mặt trăng. Đã đúng 12 giờ. Một ngày mới bắt đầu. Năm tri âm, tháng tri âm, ngày tri âm, giờ tri âm, cộng thêm người tri âm. Mọi điều kiện đã đủ, chúng sắp tới rồi. Phía sau tôi vang lên tiếng tuyết bị giẫm kéo kẹt rợn người. Tôi quay về hướng đó. Tiểu Lan và hai kẻ kia như nhện độc bò lên mái nhà. Thiên Chính nhảy vút từ tháp linh đối diện đáp xuống. Bà chủ khách sạn thì như bóng ma dưới đất, từ từ trồi lên từ mái nhà. Ba người tạo thành thế tam giác, vây chặt tôi giữa trung tâm. Con mồi này là của bọn tao phát hiện trước. Bọn tao nuôi hắn suốt 3 năm rồi, dựa vào đâu mà tụi bay giành? Tiểu Lan gằn giọng nói. Cô ta xé toạc lớp da thịt trên người, lộ ra ba con yêu quái vẽ ra, lông đỏ, cả người tỏa ra mùi hương mê hoặc. Chỉ vài giây, đầu tôi choáng váng, buồn nôn. Đùa à, bọn tao là quỷ hồi hồn, nói gì đến chuyện ai tới trước. Thiên Chính vỗ đầu một cái, cả người hắn cao vút 3 trượng, toàn thân đen kịt. Hắn thật sự là một quỷ hồn cực mạnh. Trẻ danh, thấy người già cũng chẳng biết nhường à. Chỉ một câu, cả bọn lao vào đánh nhau. Chúng quần nhau nửa canh giờ mà chẳng phân thắng bại. Dừng lại. Quỷ Hương đột nhiên hét lên. Mày là quỷ vẽ ra, muốn có lớp da của hắn. Còn mày, thèm khát thân xác hắn. Còn tao, Quỷ Hương, tao cần linh hồn hắn. Nhu cầu chẳng hề mâu thuẫn. Đánh nhau làm gì cho rách việc. Tôi chết sững. Tôi tính đủ đường, sắp đặt cả phản kích. Ai ngờ lại không tính đến mục đích của chúng khác nhau. Chúng hiểu ra, liền ngừng tay. Còn chờ gì nữa, chậm chút nữa là lỡ thời khắc rồi. Du hồn Tư Chính nở nụ cười quái dị, lao thẳng về phía tôi. Ra tay nhẹ thôi, đừng làm rách mặt hắn. Cẩn thận, đừng để linh hồn hắn tản mất. Quỷ Hương lập tức lao theo. Tôi bị chúng ép lùi từng bước, lùi mãi tới tận mép mái nhà. Tôi ngồi thụp xuống, toàn thân run bần bật. Đừng vùng vẫy nữa, bọn tao sẽ cho mày chết nhanh thôi. Tiểu Lan và bọn chúng vừa nói, vừa tiến lại gần. Khi bước đến đủ gần, cả bọn đột ngột khựng lại, rồi quay đầu bỏ chạy như điên. Vì chúng cũng nhận ra tôi không hề sợ hãi, mà là đang cố kìm tiếng cười. Cả người run vì nhịn cười, mà tiếng cười ấy là ma âm mà chúng khiếp sợ nhất, là thôn huyết quỷ. Phản ứng chậm nhất chính là Quỷ Hương. Cũng lúc đó, bọn chúng mới nhận ra ta chính là thôn huyết quỷ. Không ăn, không uống, một hơi nuốt 3.000 ác quỷ, giận thì nuốt 300. Thực ra Sơn Hải Kinh hơi phóng đại rồi, ta chỉ cần vài ngày không ăn quỷ là cả người ngứa ngáy chịu không nổi. Ta lặng lẽ nhìn bọn chúng chạy tán loạn, mà thấy buồn cười vô cùng. Vừa nãy còn xem ta là con mồi, thoát cái lại thành con mồi của con mồi. Từ khi vô tình chiếm được thân xác của tri âm, mọi chuyện dễ dàng hơn nhiều. Lũ quỷ các loại tự như cá cắn câu, tìm đến. Từ đó ta mở quán quỷ tự phục vụ, khỏi cần đi săn từng con nữa. Đợi đến khi chúng biến mất sạch,
Ta mới bắt đầu hành động, một tay chộp xuống đất. Tên hương quỷ bị ta túm lên, mềm như mì tươi. Vừa chạm lưỡi liền tan trơn tru, mắt rượn, nuốt vào cực kỳ khoái. Sau đó ta vung tay lên trời, du hồn quỷ rơi thẳng vào lòng. Đó là món sơn chân hiếm có, lang thang núi rừng bao năm, thịt săn chắc, dai giòn, nhai trong miệng dai sần sật, tuyệt hảo. Cuối cùng, ta giang hai tay ôm lấy khoảng không, ba con quỷ vẽ ra bị ta bắt gọn, quẫy đạp điên cuồng. Chúng là giống quý hiếm nhất, da hồng, lông mịn, trông đáng yêu vô cùng, nhưng điều tuyệt nhất, thịt chúng tỏa mùi hương mê hoặc, ép lấy tinh chất làm gia vị. Chỉ cần một giọt là có thể biến mấy con quỷ hôi hám thành món ngon thượng hạng. Ta ở khẽ một tiếng. Mặt trời vừa nhô lên phía chân trời, ấm áp vô cùng, một bữa sáng thật thịnh soạn. Ta nhảy thẳng từ tầng cao xuống đất, đến lúc rồi, phải hoàn thành tâm nguyện của chủ thân xác này. 1 tháng trước, trên lan can cầu bắc ngang dòng sông, chủ nhân thật của cơ thể này đã cùng ta lập một giao ước. Cô ấy tặng ta thân xác này, còn ta chăm sóc mẹ già thay hắn. Khi ấy hắn vừa biết mình ung thư giai đoạn cuối, còn ta thì chán cảnh săn quỷ. Hôm qua, linh hồn hắn rời khỏi thân xác bằng ta mới có thể ra tay giết sạch lũ quỷ trong đêm nay. Mà phải nói, chơi cùng chúng cũng vui phết. Ta cuối cùng cũng hiểu vì sao mèo bắt được chuột lại chẳng ăn ngay. Phim hay, anh em nhớ like, share và subscribe ủng hộ Hồ Các Kinh Dị nhé. Chào anh em.